Xin kính chào các bạn. Hôm nay chuyên mục phổ biến kiến thức của phòng khám tim mạch Mạnh Cường xin trình bày bài Đi máy bay với người bệnh tim mạch, bài viết của Phó Giáo sư Tiến sĩ Tạ Mạnh Cường, chuyên gia tim mạch. Thưa các bạn, đi máy bay với người bệnh tim mạch là một vấn đề rất thực tế. Làm thế nào để người mắc bệnh tim mạch đi máy bay được an toàn? Đi bằng đường hàng không giúp người bệnh đỡ mệt mỏi hơn so với các phương tiện khác như ô tô, tàu hỏa, tàu biển, nhất là trong những chuyến đi dài. Đó là điều mà mọi người chúng ta đều thấy rõ. Khoang hành khách trên các chuyến máy bay hiện đại ngày nay đều được trang bị hệ thống điều áp. Hệ thống này giúp cho hành khách chịu đựng được môi trường áp lực khí quyển thấp và nồng độ oxy loãng ở trên cao. Mặc dù vậy, khi máy bay tăng độ cao từ 2.000 mét trở lên, các phản ứng của mạch máu như là giãn mạch não, giãn mạch vành và co các động mạch nội tạng, tim thì đập nhanh, cung lượng tim tăng có thể xảy ra. Tuy nhiên cũng cần nhấn mạnh là những cái phản ứng này diễn ra với những cường độ không cao. Ngược lại, sự lo lắng khi máy bay cất cánh và hạ cánh có thể gây ra những tác động tinh thần không tốt đối với người bệnh. Điều này càng nên lưu ý đối với những người thần kinh dễ bị kích thích do dùng các thuốc chống trầm cảm kéo dài. Vì vậy, lúc này người bệnh nên dùng một liều thuốc an thần nhỏ ngay trước khi lên máy bay hoặc khoảng 45 phút trước khi máy bay hạ cánh nếu chuyến bay kéo dài trên 6 giờ. Khi máy bay hạ cánh thì người bệnh cần được nghỉ ngơi, thư giãn, nhất là khi có chênh lệch nhiều về cái múi giờ ở nơi đến. Với người bệnh mắc bệnh vữa xơ động mạch vành, ở những người bệnh này, nếu người bệnh có cơn đau thắt ngực gọi là ổn định, nghĩa là cơn đau xuất hiện vào những hoàn cảnh nhất định khi người bệnh gắng sức hay khi bị xúc động, thì có thể không phải hạn chế đi lại bằng máy bay. Trước khi máy bay hạ cánh chừng 30 phút, người bệnh có thể uống một viên nitroglycerin 2,5mg, vì khi xuống mặt đất thì tác động giãn mạch vành do thiếu oxy trên cao sẽ mất đi và lúc này mạch vành có thể bị co thắt. Ngược lại, nếu người bệnh có một cơn đau thắt ngực được gọi là không ổn định, nghĩa là cơn đau thắt ngực xuất hiện không có quy luật, xảy ra vào bất cứ một lúc nào, thậm chí ngay cả khi người bệnh đang ngủ, thì nhất thiết không nên đi lại bằng máy bay, trừ khi máy bay được trang bị phương tiện cấp cứu và có nhân viên y tế theo dõi. Đối với người bệnh bị nhồi máu cơ tim thì cần phải được cân nhắc kỹ lưỡng. Trong trường hợp bệnh nhân đã hết đau ngực, không bị suy tim hoặc là chỉ còn đau ngực nhẹ, thời gian đau ngắn, thì người bệnh có thể đi được máy bay sau 3 tháng kể từ khi bị nhồi máu cơ tim hoặc đã được can thiệp động mạch vành hoặc là cái tình trạng tái tưới máu cơ tim đã được kiểm soát. Ngược lại, người bệnh không nên đi máy bay nếu có các biến chứng xảy ra trong giai đoạn nhồi máu cơ tim cấp hoặc trong giai đoạn nhồi máu cơ tim đang ổn định. Trong trường hợp này, cần thiết thì người bệnh phải có một kíp cấp cứu lưu động hộ tống trên đường bay. Với những người bệnh mắc bệnh van tim hoặc những bệnh tim bẩm sinh mà được gọi là không bị tím, có nghĩa là không có đa hồng cầu, thì người bệnh có thể được phép đi lại bằng máy bay nếu tình trạng bệnh ổn định và được kiểm soát tốt bằng các thuốc điều trị. Đối với những người bệnh mắc bệnh tim bẩm sinh được gọi là có tím, nghĩa là có đa hồng cầu, thì phần lớn các trường hợp hành trình bằng máy bay không phải đặt ra những biện pháp dự phòng quá đặc biệt. Bình oxy thì chỉ cần khi bệnh nhân thiếu oxy rõ rệt, gây khó chịu và cảm giác khó thở. Nếu bệnh nhân mà tím nhiều, đa hồng cầu nặng thì người bệnh nên uống nhiều nước và uống nhiều lần, uống đều đặn trong khi bay để bù lại cái thể tích nước bị mất do không khí khô trên máy bay gây ra. Với những người bệnh bị suy tim thì khi đã thuyên giảm thì người bệnh có thể đi lại bằng máy bay. Tuy nhiên, nếu suy tim nặng, đang có đợt cấp của suy tim thì không nên sử dụng loại phương tiện này. Đối với những người bị block đường dẫn truyền nhĩ thất, tức là nhịp tim chậm do tổn thương hoặc tắc nghẽn các đường dẫn truyền trong tim, thì không nên đi máy bay ngay cả khi người bệnh cảm thấy cơ thể không quá là khó chịu và có thể gần như là bình thường. Tuy nhiên,
người ta khuyên là cũng không nên đi lại bằng máy bay. Khi người bệnh đã được đặt máy tạo nhịp tim thì có thể đi máy bay một cách bình thường. Còn đối với những bệnh nhân mà tăng huyết áp thì nếu mà huyết áp được kiểm soát tốt dưới tác dụng của thuốc điều trị thì không có chống chỉ định, tức là người bệnh có thể lựa chọn máy bay để di chuyển. Nhưng đối với bệnh nhân tăng huyết áp nặng hoặc chưa được kiểm soát tốt bằng các thuốc điều trị, hoặc là tăng huyết áp gây ảnh hưởng nhiều đến các chức năng của các cơ quan nội tạng, ví dụ như là tim, thận, não, mắt, thì không nên hành trình bằng máy bay. Xin chân thành cảm ơn sự chú ý theo dõi của các bạn và kính chào tạm biệt.